Không khí biển đêm mang theo chút hơi mặn dịu dàng, phả vào da thịt một cách khoan khoái và dễ chịu. Gió thổi nhẹ nhẹ, từng cơn sóng nhỏ xô vào bờ, tạo nên một bản hòa âm nhẹ nhẹ, thủ thỉ như lời ru của đại dương. Trên bãi cát mịn trải dài như nhung, từng nhóm du khách vẫn đang vùng vẫy trong làn nước xanh biếc. Ánh đèn vàng hắt từ các khu nghỉ dưỡng dọc bờ biển phản chiếu lung linh xuống mặt nước, tạo nên một khung cảnh huyền ảo nơi thành phố và biển cả như hòa vào nhau trong một bản giao hưởng ánh sáng và âm thanh. Không chỉ du khách mà cả người dân địa phương từ trẻ nhỏ đến người lớn tuổi đều đang thong dong dạo bộ trên cát, tay cầm dép, ánh mắt thư thái, miệng mỉm cười. Có cặp đôi nắm tay nhau, vừa đi vừa trò chuyện nhẹ nhàng. Có gia đình ngồi thành vòng tròn, lắng nghe tiếng sóng, cảm nhận nhịp sống chậm lại sau một ngày vội vã. Mỹ Khê lúc này không chỉ là một bãi biển mà là một phần tâm hồn của Đà Nẵng. Một nơi để con người hòa mình vào thiên nhiên, để du khách cảm nhận được nhịp sống an nhiên, để mỗi bước chân trên cát là một nhịp thơ thầm lặng viết giữa lòng biển đêm. Ngay gần mép nước, nơi cát bắt đầu thấm ẩm, một nhóm trẻ nhỏ đang ríu rít vui đùa. Có lẽ vừa tắm biển xong, cả đám còn lấm tấm nước trên người, tóc tai ướt nhẹp, dính sát vào trán, trông nghịch ngợm mà đáng yêu đến lạ. Một đứa bé gái nhỏ đang vẩy nước ở một vũng nước sau khi thủy triều rút còn đọng lại. Cách đó vài bước chân, vài đứa trẻ khác đang chơi trò đuổi bắt bóng đêm. Cát mềm nên bước chân bọn trẻ bị bóm, không nhanh được, nhưng chẳng ai bận tâm, nhìn những đứa trẻ chơi, như thể không gì có thể làm chúng mệt mỏi. Người lớn ngồi phía xa chỉ nhìn, không can thiệp, để mặc trí con trẻ tung hoành giữa đêm biển dịu dàng. Rất nhiều đứa trẻ chơi đùa trên bãi biển Mỹ Khê, Đà Nẵng, lúc gần 8 giờ tối. Nhưng với đứa trẻ, đó có thể là cả một thế giới đang hình thành. Tiếng cười giòn tan xen lẫn tiếng sóng biển, tiếng chân chạy lạo xạo trên cát, tất cả hòa quyện thành âm thanh trong trẻo của tuổi thơ. Ánh đèn từ các quán nước phía xa hắt lại đủ để soi rõ từng gương mặt bé xíu đang rạng rỡ trong niềm vui đơn sơ. Những bậc cha mẹ ngồi gần đó, vừa nhìn con vừa trò chuyện. Một vài người lấy điện thoại ra quay lại khoảnh khắc vui đùa ấy, như để lưu giữ chút ngây thơ trong trẻo đang lớn lên giữa lòng thành phố. Ở đây ngay lúc này không có tiếng còi xe, không có áp lực bài vở hay công việc. Mặt nước biển Mỹ Khê dường như sáng lên một màu ngọc trai xanh nhạt. Gần 8 giờ tối, nhưng biển vẫn còn đông. Một vẻ đẹp khác lạ, bởi không phải ban ngày rực rỡ, mà là vẻ đẹp trầm tĩnh, huyền ảo của đêm nơi con người hòa mình vào thiên nhiên một cách chậm rãi và sâu sắc hơn. Rất nhiều người vẫn đang tắm biển. Tiếng nước vỗ lách tách, tiếng người bơi tạo sóng lăn tăn loang ra mặt biển. Ánh đèn từ các khu nghỉ dưỡng phía sau chiếu dài ra tận mép nước, tạo nên những mảng sáng tối đan xen như bức tranh sống động. Cảnh tượng tắm biển lúc khuya mang một màu sắc rất khác. Không còn cái ồn ào sôi động của ban ngày, mà thay vào đó là sự thư thái. Những tiếng nói cười vẫn có, nhưng nhỏ hơn, ấm hơn như lời thì thầm với đại dương. Ánh đèn phản chiếu lên mặt nước, làm từng cơn sóng như phủ lớp ánh kim, lung linh như một giấc mơ đêm hè. Phía gần bờ, từng nhóm người vừa ngâm mình vừa trò chuyện, tay vẫy nhẹ theo sóng. Mặt biển lúc này không còn là một khối mênh mông vô định, mà như một cái hồ lớn quen thuộc nơi ai cũng tìm thấy chỗ trú chân cho tâm hồn sau một ngày dài. Biển vẫn còn thức, và Mỹ Khê lúc 8 giờ tối vẫn là nơi con người tìm thấy sự sống động, sự lắng đọng và cả sự kết nối vô hình giữa gia đình, bạn bè và thiên nhiên bao la. Trên bờ cát mềm, rất nhiều người đang ngồi lại. Không đi đâu, không làm gì, chỉ ngồi. Người thì cầm điện thoại, người thì ngồi suy tư, người thì ngồi nhìn gia đình mình. Nhưng mỗi người là một câu chuyện riêng, mỗi người với một thế giới riêng, một cách tận hưởng riêng không gian đêm biển Mỹ Khê, một cuộc sống rất Việt Nam. Dọc dài theo bãi, còn rất nhiều người ngồi như thế. Có người nhìn chăm chăm ra khơi xa, có người nhắm mắt tận hưởng làn gió biển mặn mà, có người dựa vào vai nhau, chia sẻ những khoảng lặng không lời. Có người viết gì đó lên cát rồi để sóng xóa đi. Và cũng có người chỉ ngồi đó, không lý do, không mục đích, chỉ vì họ muốn hòa mình vào không khí rất riêng của biển đêm. Trong khoảng không đó, không có tiếng động cơ, không có nhịp hối hả thành phố. Chỉ có tiếng sóng, tiếng gió và tiếng lòng mỗi người,
ngân vang trong một bản nhạc không lời kéo dài bất tận. Ánh sáng từ các quán bar ven biển hắt ra một vùng trời rực rỡ. Không quá chói chang, không xô bồ, mà là một thứ ánh sáng nghệ thuật, được phối bằng gam màu tím than, xanh lam, đỏ neon, vàng hộ phách, như thể cả vùng không gian đó đang thở theo nhịp điệu của âm nhạc. Những quán bar thiết kế mở, mặt hướng thẳng ra biển, không tường ngăn cách, chỉ có những chùm đèn treo lơ lửng như sao trời. Trên nền cát mịn ngay sát lối vào, vài bàn gỗ thấp được đặt hẳn ra bãi, có cả ghế bập bênh, võng treo, sofa lười. Nơi ánh sáng từ quán bar chỉ le lói và sóng biển vỗ nhẹ nhẹ vào bờ, một nhóm thanh niên tụ lại thành hai đội, đá bóng trên bãi biển. Không có ranh giới, chỉ là những vệt chân cào nhẹ trên cát, vạch thành hai đầu sân. Trái bóng được chuyền qua, chuyền lại lướt trên mặt cát như bay. Bóng bật này không theo quy luật, khiến người chơi phải chạy, phải né, phải bật cười. Tiếng bước chân rầm rập xen lẫn tiếng thở, tất cả hòa vào âm thanh biển đêm và nhạc nền xa xa vọng lại. Biển đêm vẫn sống, không chỉ bằng sóng, bằng gió, bằng ánh đèn, mà còn bằng nhịp đập của những trái tim trẻ trung đang chạy, đang cười, đang sống hết mình trên từng hạt cát của bãi biển Mỹ Khê lúc 8 giờ tối. Âm nhạc bay bổng phát ra từ loa trầm, không ồn ào nhưng đủ để từng nốt nhạc vang lên nhẹ nhẹ như gió biển. Một bản nhạc hao lửng lơ, tiếng bass mềm mại như mạch sóng ngầm, giai điệu cứ trôi, nâng bổng tâm trạng người nghe mà không cần hát lời. Khách đến bar phần lớn là du khách nước ngoài. Từ xa nhìn lại, cả khu vực như một dải ánh sáng trôi nổi bên bờ biển, vừa ấm áp, vừa mê hoặc. Bóng người nhấp nhô xen lẫn ánh đèn tạo thành một khung cảnh rất riêng, vừa hiện đại, vừa phóng khoáng, vừa rất Đà Nẵng về đêm. Tiếng sóng biển hòa lẫn cùng tiếng nhạc, ánh đèn hòa lẫn vào màu trời đêm, và con người hòa lẫn vào những nhịp sống chậm rãi. Không còn ranh giới giữa trong ngoài, người cảnh, âm thanh cảm xúc. Tất cả đều bay bổng theo một điệu nhạc lặng lẽ, du dương, như chính gió biển Mỹ Khê lúc 8 giờ tối. Dọc bãi biển, xen lẫn giữa những nhóm bạn, gia đình, những đứa trẻ chơi cát và người ngồi suy tư, là những cặp đôi đang chậm rãi bước đi bên nhau từng đôi một, lặng lẽ mà tình tứ. Máy quay di chuyển bên cạnh góc quay ngực, bắt lấy hình ảnh thân thể cô gái dạo bước trên cát, lấy background là biển, cảnh phim quay kiểu dạng TikTok. Những bước chân ấy, vẫn tiếp tục in lên cát, như thể chẳng muốn trời sáng,
chẳng muốn rời xa khoảnh khắc ngọt ngào bên biển. Bãi biển lung linh như tấm nền mờ cho từng câu chuyện tình nhỏ. Máy quay chỉ ghi lại lặng lẽ và dịu dàng. Gần đoạn giao nhau giữa ánh đèn ba và vùng bãi tối hơn, nơi cát đá mịn và sóng đánh vào êm như thở, một cô gái trẻ mặc một chiếc váy trắng dài chạm đến mặt cát. Cô bước chậm rãi, dừng lại, rồi giơ điện thoại lên. Cô gái nhờ một du khách nước ngoài chụp ảnh cho. Chiếc điện thoại được trao. Cô gái quay lại vị trí ban đầu, rồi bắt đầu tạo dáng. Người đàn ông chụp ảnh rất tận tâm. Cả hai không cùng ngôn ngữ, nhưng giao tiếp bằng nụ cười, ánh mắt và ngôn ngữ chung, tình yêu với hình ảnh. Biển Mỹ Khê về đêm như một bức tranh sống động mà tĩnh lặng. Không rực rỡ, không ồn ào, mà là thứ ánh sáng dịu dàng, lan trên mặt sóng như ánh trăng rơi vỡ. Trong bức tranh ấy, mỗi con người từ những đứa trẻ chơi cát, những người tắm biển muộn, những cặp đôi dạo bước, đến những thanh niên đá bóng hay cô gái váy trắng thích chụp ảnh đều là những chấm nhỏ tạo nên chuyển động hài hòa. Không cần dàn dựng, không cần kịch bản, chỉ cần một chiếc máy quay lặng lẽ, bám theo nhịp sống đang thở, đang chảy, đang đẹp đến ngẩn ngơ trong chính sự đời thường. Mỹ Khê ban ngày là nơi của nắng, của nhịp sống rộn ràng. Nhưng khi đêm xuống, nơi đây hóa thành một không gian khác dịu dàng, thơ mộng, sâu lắng và rất người. Một nơi mà mỗi hơi thở đều mang theo vị mặn, mỗi ánh nhìn đều bắt gặp một câu chuyện nhỏ xíu, giản đơn mà ấm áp. Nếu có nơi nào khiến ta thấy yên mà không buồn, đông mà không ồn, thì đó chính là Mỹ Khê khi màn đêm buông xuống và cuộc sống vẫn tiếp tục dệt nên từng lát cát tuyệt đẹp như một bức tranh chưa bao giờ ngừng sống. Hành trình dạo bộ trên bãi biển Mỹ Khê, Đà Nẵng về đêm đến đây là kết thúc.